Hiện nay không ít người dùng từ chữa lành để thẳng thắn nói rằng tôi đang trầm cảm và đang đối mặt với trầm cảm. Và đây cũng là một căn bệnh mà theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, năm 2020 thì trầm cảm được xếp thứ 2 các căn bệnh phổ biến trên toàn cầu với hơn 121 triệu người mắc phải. Bên cạnh một số người họ dám đối mặt thì cũng có những người không biết, không thừa nhận, cũng không muốn những người xung quanh biết rằng tôi đang trầm cảm, đặc biệt là ở nam giới. Cũng từ đó mà có những hệ quả và nó là khôn lường. Vậy thì làm thế nào để biết được trầm cảm ngầm ở nam giới, cách nhận biết cũng như là những hậu quả mà căn bệnh này đem lại, cũng như là có những cách chữa trị hợp lý kịp thời? Thấy được vấn đề này là một vấn đề cấp bách, Bệnh viện FV đã tổ chức tọa đàm sức khỏe với chủ đề trầm cảm ngầm ở nam giới. Và xin được giới thiệu các vị khách mời sẽ đồng hành cùng với buổi tọa đàm ngày hôm nay của chúng ta. Xin được trân trọng giới thiệu thạc sĩ bác sĩ Lê Hoàng Ngọc Trâm, bác sĩ điều trị cấp cao, đơn vị tâm thần kinh khoa nội của Bệnh viện FV. Xin chào Thảo Uyên, xin chào quý vị khán giả. Và cũng xin được trân trọng giới thiệu tiến sĩ tâm lý Đào Lê Hòa An. Xin chào Thảo Uyên, xin chào bác sĩ Ngọc Trâm và xin gửi lời chào thân thương đến tất cả quý vị khán giả đang đón xem chương trình. Thưa bác sĩ Trâm, là cá nhân Thảo Uyên và cũng như khán thính giả rất là muốn biết cặn kẽ về trầm cảm, cũng như là lứa tuổi và giới tính nào sẽ thường mắc phải trầm cảm ạ? Thực ra là trầm cảm là một rối loạn cảm xúc, nó được gọi là một tình trạng y khoa. Nó sẽ ảnh hưởng tới hành vi này, cảm xúc và suy nghĩ của một con người. Nó có thể khiến cho một người trở nên buồn bã, mất hứng thú, thất vọng và không có động lực để làm bất cứ một chuyện gì cả. Thì ngoài ra nó sẽ gây ảnh hưởng tới cái học tập này, công việc, chất lượng cuộc sống, cái cách mà cái người đó họ tận hưởng cái cuộc sống. Hầu như trầm cảm á, tất cả mọi người đều có khả năng mắc trầm cảm. Đặc biệt cái giới nữ sẽ dễ mắc trầm cảm hơn so với nam giới. Và ngay cả trẻ em với thanh thiếu niên cũng hoàn toàn có thể mắc trầm cảm. Và hiện nay cái vấn đề trầm cảm ở trẻ em và thanh thiếu niên đang rất là quan tâm. Là trẻ em và thanh thiếu niên là dường như ở thời điểm này nó đang cao hơn, phải không ạ? Vậy thì thưa tiến sĩ, là trầm cảm nó có là một tâm lý hay là nó là bệnh lý vậy ạ? Thật ra thì chúng ta sẽ cần phải tiếp cận ở nhiều cái giai đoạn và nhiều cái góc độ. Rất là nhiều cái quan điểm truyền thống đặc biệt là với lại người dân bình thường thì người ta cứ nghĩ rằng là với những cái biểu hiện ví dụ như là buồn rồi vui, đó là những cái dấu hiệu bất chợt của cảm xúc, và họ có thể là tự điều chỉnh được với những cái hoạt động của mình. Nhưng thực tế nếu như nó kéo dài và trong một cái khoảng thời gian, tức là 2 tuần trở lên với những cái dấu hiệu rõ rệt, thì điều đó chứng minh rằng là bạn đó đã bị mắc một cái căn bệnh gọi là trầm cảm. Và nói như bác sĩ Ngọc Trâm, đó là gì ạ? Trầm cảm đó là cái hình thức rối loạn về cảm xúc. Vậy thì chúng ta dễ dàng nhận thấy một cái điều, đó là gì ạ? Chúng ta yêu ai hay chúng ta ghét ai, chúng ta có một cái cảm xúc như thế nào thì nó sẽ điều hướng cái hành vi của chúng ta. Thì với một cái người mà bị trầm cảm thì cái cảm xúc của họ bị rối loạn và họ sẽ mất cái niềm tin về chính bản thân của mình. Rồi họ cũng sẽ cảm thấy là mình không có giá trị, rồi họ cũng sẽ cảm thấy lo lắng, lo âu cho công việc, cho cuộc sống một cách bất an và một cách nó không có những cái dấu hiệu mà nguyên nhân cụ thể. Vậy thì nó ảnh hưởng rất lớn đến cái chất lượng cuộc sống, và từ đó thì nó ảnh hưởng đến cái rối loạn về giấc ngủ nè, rối loạn về ăn uống nè, và ảnh hưởng đến tất cả những cái hành vi. Bởi vì cái rối loạn cảm xúc là nó đánh trực tiếp vào cái bộ chỉ huy, trung tâm điều khiển của cơ thể của chúng ta, và từ đó thì sẽ kéo theo rất là nhiều những cái ảnh hưởng khác lên cơ thể của mình, lên hoạt động của mình, lên cuộc sống của mình. Vậy thì cũng có thể nói là dường như trầm cảm nó là một bệnh lý rồi, đúng không ạ? Nó cũng là một bệnh lý, và chúng ta cũng thấy được là bệnh lý thì chúng ta cần phải nhìn nhận rõ ràng để chúng ta đưa ra một cái hướng điều trị tốt nhất và nhanh nhất. Thì như anh Hoàng cũng có chia sẻ là trong 2 tuần những cái cảm xúc của chúng ta có những thay đổi, cũng là những cái biểu hiện cho cái việc là chúng ta đang rối loạn cảm xúc. Và Thảo Uyên cũng thấy là trên thế giới thì trầm cảm dường như là một cái căn bệnh quá phổ biến rồi. Thì không biết là ở Việt Nam thì nó như thế nào, và cái tỷ lệ mắc trầm cảm ở Việt Nam nó ra sao thưa bác sĩ Trâm? Theo thống kê của Bộ Y tế hiện nay khoảng 15% dân số của Việt Nam là sẽ có mắc về các bệnh về tâm thần, và khoảng trên 5% là sẽ có những cái vấn đề về trầm cảm với lo âu. Tức có nghĩa là trung bình là 20 bệnh nhân
20 người sẽ có một người bị mắc trầm cảm hoặc lo âu. Thực ra là tỷ lệ này được thống kê khá là cao ở thanh thiếu niên, nhất là độ tuổi từ 15 cho tới 19. Và tỷ lệ là nữ giới trầm cảm sẽ cao hơn nam giới, tức là cứ 2 phụ nữ thì sẽ có 1 nam giới, là có 2 người nữ bị trầm cảm thì sẽ có 1 người nam bị trầm cảm. Như vậy là thực ra là cái tình trạng ở nam giới mắc trầm cảm vẫn có, nhưng mà số lượng nó ít hơn đúng không ạ? Thì có phải là do nó ít cho nên là những người xung quanh họ không quan tâm đến hay không ạ? Thực ra là về cấu tạo, về bộ não sinh học á, thì nam giới với nữ giới thì đều như nhau thôi. Tức là ai cũng sẽ có những cái phản ứng tiêu cực với cảm xúc hay là phản ứng tiêu cực như bình thường thôi. Tuy nhiên ở nam giới có lẽ là do nhiều cái vấn đề về tâm lý, về xã hội mà áp đặt lên nam giới nên có thể là khi mà họ thể hiện cái sự trầm cảm của họ nó sẽ hơi khác với nữ giới. Có thể là họ thay vì đối diện với cảm xúc tiêu cực, nữ giới họ có thể buồn nè, thể khóc nè, lo lắng, đúng không? Thì nam giới họ có thể thể hiện bằng cái chuyện là họ sử dụng những cái cơ chế ứng phó không có được lành mạnh lắm. Ví dụ như họ buồn thì họ thuốc lá, hay là sử dụng rượu bia hay cái chất kích thích, hay là có những cái hành vi nó hơi quá khích, ví dụ như là chạy xe nhanh để giải tỏa nỗi buồn chẳng hạn. Thì chính vì cái cách mà họ sử dụng những cái cơ chế ứng phó nó không có được lành mạnh lắm, và đôi khi họ vô tình họ che lấp đi các triệu chứng trầm cảm. Thành ra là rất là khó để mà mình có thể là mình chẩn đoán được cái trầm cảm ở trên nam giới. Tức nghĩa là bản thân của họ cũng không thể nào nhận biết được đó là những cái dấu hiệu của bệnh trầm cảm, đúng không? Vậy thì ước tính mỗi năm nha, bác sĩ Trâm có bao nhiêu bệnh nhân nam đang mắc bệnh trầm cảm? Thực ra thì nếu mà nói con số thì mình không thể nào mà mình nói chính xác được. Nhưng mà thông thường á, nam giới mà họ vào với mình đó, họ không có nói với mình là họ bị trầm cảm. Họ có thể tới là bác sĩ ơi tôi mất ngủ quá, bác sĩ ơi tôi mất tập trung quá, bác sĩ ơi dạo này tôi thấy là tôi làm việc không có được, dạo này tôi hay tức giận quá. Nhưng mà không bao giờ họ sẽ nói là bác sĩ ơi dạo này tôi buồn quá. Vẫn thể hiện cái sự đàn ông đúng không ạ? Đúng rồi. Còn đối với lại các bệnh nhân khi mà tìm đến về tâm lý thì anh có tiếp nhận nhiều cái ca bệnh nhân nam? Thật ra thì trong cái công việc của anh á, là anh không có phải là người để tư vấn thường xuyên. Anh thường xuyên tham gia những cái hoạt động để mà làm sao đó truyền thông, để mà chăm sóc cái sức khỏe tinh thần một cách chủ động ban đầu tiên. Để làm sao đó thì mình sẽ giữ vững được cái tinh thần của mình, và giữ vững được và làm sao duy trì được một cái trạng thái tâm lý một cách ổn định nhất. Và rõ ràng cũng đúng như là bác sĩ Ngọc Trâm đã có chia sẻ đó, thì đối với lại nam giới á, thì ngay từ thời kỳ còn nhỏ đó thì mọi người sẽ nhớ chú ý là một bé trai đúng không? Thì chỉ cần là khóc thôi là đã nói là con trai mà tại sao phải khóc? Đúng không? Con trai thì không được khóc, con gái thì được khóc, mà con trai thì không được khóc. Và chính vì cái giáo dục ngay từ thời kỳ còn nhỏ, cái định kiến xã hội đối với lại người đàn ông là phải mạnh mẽ, nên chính vì cái điều này đó nên là họ giấu cái cảm xúc của họ, và họ gặp bất kỳ một cái vấn đề nào đó khó khăn thì họ cũng khó bày tỏ cái cảm xúc ra bên ngoài. Họ nuốt vào bên trong. Và như vậy thì rõ ràng là những người xung quanh á, họ ít nhận ra được những cái dấu hiệu của cái người đàn ông bên cạnh họ đang có những cái vấn đề về sức khỏe, về tâm lý, về rối loạn về cảm xúc. Và lâu dần thì những cái cảm xúc tiêu cực đó, những cái rối loạn cảm xúc đó thì nó sẽ dẫn đến căn bệnh là trầm cảm. Và khi mà bệnh đã nặng rồi thì bắt đầu là họ sẽ nghĩ đến rất là nhiều những cái cách thức để mà có thể giải thoát. Anh đã từng trò chuyện với lại một người rất thành công trong cái công việc của họ, nhưng mà đối với lại cái sức khỏe của ảnh thì câu chuyện là 45 ngày liên tục ảnh không ngủ được. Không ngủ được có nghĩa là không ngủ một giấc nào, từ buổi trưa cho tới buổi tối, nằm thức trắng đêm. Và đến sáng ngày hôm sau thì là bây giờ muốn tỉnh táo thì phải làm sao? Là phải uống bò húc, uống những cái chất kích thích. Và khi mà đi thăm khám á, thì cái chỉ số đường huyết của ảnh á, lên tới 10 chấm thì rất là cao. Và cứ liên tục như vậy thì ảnh hưởng đến câu chuyện gì là sụt cân sụt ký nè, sức khỏe ảnh hưởng, rồi không có minh mẫn. Tức là chỉ cần nói ra một cái thông điệp nào đó thì phải mất một cái khoảng thời gian rất lâu để mà bộ não phải xử lý thông tin. Rồi đôi khi là nhầm lẫn giữa thông tin này và thông tin khác. Nó ảnh hưởng rất là lớn đến với lại cái công việc. Do ngay từ đầu rằng là người đàn ông, đặc biệt là đứa trẻ nam, không được học cách để mà giải tỏa, được học cách để mà bày tỏ cảm xúc một cách tích cực, thì lâu dần sẽ ảnh hưởng. Và đó là cái lý do tại sao mà mình nghĩ rằng là cái câu chuyện là trầm cảm mà
mà đặc biệt là ở nam giới phải được quan tâm tại thời điểm này. Nghe anh chia sẻ thì em cảm nhận như kiểu là đàn ông là họ phải khóc thầm chứ không có được khóc thành nước mắt, đúng không? Không có khác với phụ nữ là như vậy. Nhưng mà anh An có cái biểu hiện nào mà khi mà người đàn ông họ bị trầm cảm, họ biểu hiện ra để mình có thể nhận biết được, và giữa trầm cảm nam giới và trầm cảm nữ giới nó có những cái sự khác nhau như thế nào? Thật ra thì cái câu chuyện là đã mắc một cái căn bệnh á, thì nó sẽ không có nhiều cái sự khác biệt đâu. Cái điều quan trọng là cái người trong cuộc á, họ thể hiện ra bên ngoài như thế nào. Đúng không? Thì giống như lúc nãy thì chúng ta đã cùng chia sẻ đó, thì người đàn ông người ta giấu mà và người ta bị một cái mặc định trong đầu là mạnh mẽ. Ở đây chính cái mạnh mẽ này nè, cái mạnh mẽ của đàn ông nó ảnh hưởng đến rất là nhiều những cái hành vi khác nhau nữa. Anh nói ví dụ lúc nãy thì bác sĩ Ngọc Trâm có nói là buồn quá thì giờ đàn ông thì đi uống bia, đúng không? Đi uống bia. Bây giờ uống bia, đúng không? Càng uống nhiều thì lại suy nghĩ của họ là phải họ càng nhiều thì họ mới càng mạnh, nhưng mà càng nhiều thì lại càng yếu, đúng không? Đó thì rõ ràng cái câu chuyện ở đây á chính là cái quan điểm và cái cách thể hiện của mỗi cá nhân, và hiểu rằng là họ có giấu bệnh hay không. Ví dụ như trong trường hợp là tại sao những cái người thông thường, những người đàn ông á, người ta đến mức độ rằng là người ta đã rất là nặng rồi, thì lúc này người ta mới tìm đến cái gọi là những cái sự trợ giúp từ phía chuyên môn. Nhưng có một cái điều nữa là gì ạ? Hiện nay thì những cái người bị trầm cảm, những cái người có những cái rối loạn về cảm xúc, họ cũng không biết tìm ai, họ không biết tìm cái đơn vị nào. Bởi vì là chẳng lẽ giờ mình tìm là bác sĩ tâm thần, hay là đi khám, đi vô bệnh viện tâm thần, hay là đi vô ở đâu đó, thì tức là họ cũng sẽ không có biết cách để mà tìm kiếm một cái nơi để mà có thể hỗ trợ cho họ một cách tích cực. Và cuối cùng thì thông thường họ sẽ trao đổi với người thân. Đó, giống như bác sĩ Ngọc Trâm nói là anh bị mất ngủ nè, là anh bị sụt cân nè, đúng không? Thì rõ ràng họ cũng không gọi tên được đâu. Nhưng mà đương nhiên đó là những cái dấu hiệu, và nếu như được thăm khám, được trị liệu thì chắc chắn rằng là chúng ta sẽ có những cái bộ câu hỏi để mà chúng ta sẽ đánh giá, lượng giá xem rằng là cái người bệnh nhân này đang nằm ở cái giai đoạn nào của cái căn bệnh trầm cảm. Bởi vì với những cái căn bệnh khác á, thì rõ ràng là chúng ta, ví dụ như gãy tay gãy chân, đúng không, thì chúng ta sẽ đi chụp CT, đúng không, đi chụp để mình soi rọi bên trong. Thì bây giờ cái này là liên quan đến cảm xúc, thì giờ mình soi rọi bằng cách nào đấy, đúng không? Mình sẽ làm sao để mình nhìn thấu được cái suy nghĩ, cái cảm xúc của họ, thì phải thông qua những cái câu hỏi, thông qua để mà mình thấu hiểu. Thì cũng đã có rất là nhiều những cái trường hợp là gì ạ? Họ la hét luôn, bởi vì là chính những câu hỏi đó lại chạm đến đúng những cái nỗi đau của họ. Đó, thì đó là những cái lúc mà chúng ta thấy được, đánh giá được cái tính chất nghiêm trọng của cái câu chuyện đó là trầm cảm. Và cái ranh giới giữa cái câu chuyện đó là gì ạ? Cái họ sẽ chọn lựa những cái hình thức để giải thoát đó. Nó rất là mong manh. Nó rất là mong manh, và tại vì họ phải chịu đựng từ ngày này qua ngày kia, ngày này qua tháng nọ. Tức là họ ngày càng mất cái niềm tin về chính bản thân mình. Họ cảm thấy lo âu, họ cảm thấy buồn, họ cảm thấy rất là khí sắc của họ rất là trầm. Và nếu như có một điều kiện thuận lợi ở đây có nghĩa là gì? Ví dụ xung quanh không có ai, ví dụ như là chỉ cách 1 mét chân thôi, ở một cái vị trí thuận lợi, thì họ có thể là gì ạ? Nghĩ đến cái câu chuyện là giải thoát, để mà giải thoát tất cả những cái điều mà họ đang chịu đựng. Thật ra là em có một cái câu rất là tâm đắc, đó là khi mà chúng ta nhận biết được là mình trầm cảm cũng là một bước để chúng ta đang chữa lành những cái bước đầu tiên cho căn bệnh. Nhưng mà nam giới như anh chia sẻ là họ đang bị một cái là áp lực tâm lý là đàn ông phải mạnh mẽ, đàn ông là không có được phải tỏ ra là mình đang yếu đuối ra bên ngoài. Thì có cách nào để đàn ông họ có một cái nhìn cởi mở hơn, để họ chia sẻ với người thân nè, và nhìn nhận được chính mình, soi sáng được chính mình là tôi đang có bệnh và tôi cần phải được chữa trị? Thảo Uyên dùng cái từ khóa rất là trend trong năm nay đó, từ chữa lành, đúng không? Có nhiều bạn trẻ thì nói là chữa rách những gì đã lành nữa. Thì thật ra mà nói thì để mà thay đổi một cái quan điểm á, nó cũng rất là khó và nó cần một cái thời gian rất là lâu. Cái điều này nó phải xuất phát từ chính trong cái giáo dục gia đình. Khi mà những bậc phụ huynh phải tập cho con cái của mình á, thừa nhận cái cảm xúc và gọi tên được cái cảm xúc của mình mà mình đang gặp phải. Lấy một ví dụ rất là đơn giản thôi, tức là một đứa trẻ đến gặp bác sĩ mà chuẩn bị sẽ phải chích ngừa đi, đúng không? Thì đứa trẻ khóc. Cái hiện tượng mà khóc á, là cái hiện tượng để mà đứa trẻ đó nó cân bằng lại cái cảm xúc của mình. Vậy thì hãy cho trẻ khóc đi,
Dạ. đúng không? Buồn thì phải khóc chứ chẳng lẽ buồn mà cứ không được khóc. Thì rõ ràng là ngay từ chính trong cái thời kỳ còn nhỏ đó thì các bậc phụ huynh sẽ cần phải hiểu về yếu tố này để mà tập cho con cái của mình, dù là con trai hay con gái, thì cũng sẽ được quyền để mà thể hiện được cái cảm xúc chân thật của mình. Và cái khóc đó nó là một trong những cái điều rất tự nhiên để mà giải tỏa và cân bằng cái cảm xúc của con người. Thì chúng ta phải thừa nhận cảm xúc và gọi tên được cảm xúc mà mình đang có. Tôi đang buồn, tôi đang vui, tôi đang thất vọng, đúng không? Và nhận được cái sự đồng cảm của những người xung quanh. Và cái yếu tố thứ hai là cũng sẽ phải truyền thông để mà mọi người sẽ thấu hiểu được rằng là cái trầm cảm ai cũng có thể mắc phải. Từ người già, trẻ em, rồi đàn ông, phụ nữ. Cái bạn mắc phải căn bệnh trầm cảm nó không phải là bạn yếu đuối. Nó giống như câu chuyện là mình bị sâu răng hay là mình bị đau tay, đau chân, mình đi khám, đúng không? Thì cái chuyện đó là chuyện rất bình thường. Vậy thì cái việc chúng ta nhìn nhận, mình sẽ cải thiện về cái gì ạ? Về cái tư duy cũng như là nhận thức. Thì một cái nhận thức đúng đắn thì mình sẽ đối diện với nó một cách nhẹ nhàng hơn. Và cái thứ ba đó là gì ạ? Mình tìm được những cái gọi là những cái hỗ trợ cần thiết và hữu ích với những cái điều mà mình đang gặp phải. Anh thấy là trong cái việc mà đàn ông đi, đúng không? Đi nhậu mới nói chuyện với những người bạn nhậu của mình. Nhưng những người đó người ta đâu có chuyên môn. Người ta không có chuyên môn thì người ta lại đưa ra những cái lời khuyên mà những lời khuyên này lại tiêu cực. Và có một hai cái từ mà nó cũng sẽ, chúng ta sẽ rất là thường thấy khi mà một ai đó đang buồn mà đang cảm thấy mất niềm tin về cuộc sống thì thông thường là sẽ có hai cái từ. Đó là hai từ cố lên. Cố lên, đúng không? Rồi cố gắng, cố quá, coi chừng quá cố, đúng không ạ? Tại vì cái từ cố lên đó lại càng làm cho người khác, cái người đang gặp phải tình huống phải gồng lên, phải áp lực hơn nữa. Người ta đã hết cố được rồi mà cái kêu cố lên đó, thì cái điều đó mới là cái điều làm cho những cái người mà đang gặp phải trầm cảm còn áp lực hơn rất nhiều. Bởi vì gặp những cái người thật sự là không có chuyên môn, đúng không ạ? Vậy thì cái câu chuyện ở đây là gì? Mình phải thừa nhận và mình thấy chuyện đó bình thường, và mình thấy mình có bệnh và mình muốn cải thiện cái chất lượng cuộc sống của mình thì mình đi thăm khám và phải gặp đúng được những cái người có chuyên môn để có thể hỗ trợ một cách hữu ích nhất đối với lại bản thân của mình. Đó, thay vì giờ gặp bạn nhậu thì mình phải gặp chuyên gia tâm lý, mình phải gặp bác sĩ, đúng không? Để có những cái phương pháp điều trị cho mình tốt nhất. Chứ còn bây giờ mà cứ gặp là cứ cố lên thì mình gồng cũng rất là mệt. Đúng rồi. Thì hiện nay thì em thấy là cái việc mà trầm cảm ngầm ở nam giới dường như là nó cũng đang khá là phổ biến và nó cũng đem lại một cái hệ quả rất là khôn lường. Thì thưa bác sĩ Trâm, là giữa ngầm và biết được bệnh á, hiểu rõ bệnh á, thì nó có nghiêm trọng hơn hay không, và nó có những cái biểu hiện như thế nào? Thực ra mình làm rõ cái từ ngầm đây một xíu ha. Thực ra cái từ ngầm là mình nói với nhau để mà mình thể hiện cái chuyện là cái người đó họ là một là họ không có thừa nhận cái tình trạng của trầm cảm, mặc dù là ví dụ như họ có thể biết là họ bị trầm cảm nhưng mà họ quyết định là không đi khám, ví dụ vậy. Nên là mình nói rõ trước cái từ ngầm như vậy để tránh gọi là tránh một số cái kiểu là một số thể ẩn một số căn bệnh đó. Rồi với thứ hai là cái trầm cảm mà có thừa nhận đi, trầm cảm mà không thừa nhận và trầm cảm có thừa nhận đi, thì thực ra tụi nó không có khác nhau gì ở cái mức độ. Không phải là anh có thừa nhận thì anh không nghiêm trọng, còn anh không thừa nhận thì anh không nghiêm trọng. Không, trầm cảm người ta không có đánh giá cái mức độ nghiêm trọng dựa trên cái chuyện mà có thừa nhận hay không thừa nhận. Nó chỉ là một yếu tố thôi. Mức độ nghiêm trọng á, nó sẽ phụ thuộc vào là cái căn bệnh này mình bị bao lâu rồi, các triệu chứng của mình á, cái mức độ đến đâu. Ví dụ nhá, một cái mình nói về cái triệu chứng tự tử đi. Ví dụ như là anh buồn quá, anh suy nghĩ trời thôi bây giờ ngày mai tôi muốn không tỉnh dậy, tôi muốn chết đi cho rồi. Nó khác với cái chuyện là người ta lên kế hoạch là mai tôi sẽ làm gì, tôi sắp xếp mọi chuyện gì để mà tôi chết chẳng hạn, ví dụ vậy. Thì hai cái mức độ đó là khác nhau rồi. Thứ nhất là mình so sánh là mức độ từng triệu chứng. Cái thứ hai là thời gian bệnh. Thì ra là những cái bệnh nhân mà họ có cái tình trạng mà trầm cảm mà lâu năm mà không điều trị á, thì ra là những cái người đó họ sẽ khó đáp ứng với thuốc hơn so với những người rồi, khó đáp ứng với thuốc hơn so với những người mà họ được phát hiện và điều trị sớm. Hay là những cái người á, mà họ tái phát trầm cảm lại khoảng 2-3 lần trở lên á, thì cái thời gian uống thuốc của họ nó có thể tính bằng 2-3 năm hoặc là dài hơn như vậy nữa. Và tiếp theo á, mình sẽ đánh giá tới cái mức độ ảnh hưởng. Ví dụ nhé, một người tuy là họ bị trầm cảm nhưng mà họ ráng vẫn có thể đi làm, đi học được, thì cái mức độ của họ nó vẫn nhẹ hơn so với một người mà trầm cảm
và ở nhà luôn, hay là trầm cảm mà phải nhập viện luôn. Đó thì ngoài những cái yếu tố này ra thì có một cái đặc điểm là đối với những cái người mà trầm cảm mà ngầm á, mình nói dùng cái từ là không thừa nhận á, thì thực ra là chính vì cái chuyện mà cái vấn đề nó hơi nguy hiểm ở đây là bởi vì chính vì họ không thừa nhận á, thì họ sẽ gọi là trì hoãn cái quá trình đi tìm kiếm điều trị. Từ đó nó có thể gây ra một số cái hệ lụy nó nghiêm trọng. Và một trong những hệ lụy nghiêm trọng nhất đó là việc tự tử, tìm đến cái chết. Đúng rồi. Nhưng mà bây giờ mình sẽ xét về cả khách quan lẫn chủ quan đi, thì cái nguyên nhân dẫn đến trầm cảm ngầm ở nam giới là do đâu ạ? Thực ra là nguyên nhân á, thì mình nói về nguyên nhân của trầm cảm đi ha. Mình nói về nguyên nhân của trầm cảm đi để nó khách quan hơn. Thực ra á, trong người ta luôn nghĩ là trầm cảm là một cái bệnh mà do cái chuyện này chuyện kia nó gây ra. Thực tế là trầm cảm là một bệnh đa nguyên nhân. Nó sẽ gồm có 3 nhóm nguyên nhân chính. Thứ nhất á, là nhóm nguyên nhân về tâm lý nè, về nhóm thứ hai là nguyên nhân về xã hội, và thứ ba là về sinh học não bộ. Thì thứ nhất về tâm lý á, thì giống như hồi nãy tiến sĩ An có nói một loạt á, là thứ nhất là về từ cái quan điểm mà dạy dỗ của người Việt Nam, rồi ví dụ như hoặc là người đó từ nhỏ là họ trải qua nhiều cái sang chấn chẳng hạn. Thực ra là những cái người mà từ nhỏ trải qua nhiều sang chấn á, thì lớn lên á, cái nguy cơ cao hơn của họ sẽ bị trầm cảm. Nguy cơ cao hơn thôi nha, chứ không phải ai nhỏ sang chấn là lớn lên trầm cảm hết. Nhưng mà những cái người như vậy họ sẽ nhạy cảm hơn với lại stress hay căng thẳng. Cái đặc điểm thứ hai á, là mình sẽ thấy là cái triệu chứng nó sẽ nghiêm trọng khi mà có một cái chuyện gì đó xảy ra, ví dụ như là mất việc nè, anh ly hôn nè, hay là có cái kỳ thi chẳng hạn, thì nó sẽ thúc đẩy cái tình trạng trầm cảm nó nặng hơn. Cho nên thông thường người ta hay có một cái điều bị sai là người ta suy nghĩ là tại cái chuyện này, tại cái chuyện kia nên con tôi nó bị trầm cảm. Ví dụ như là tại vì con tôi bị bạn gái bỏ nên nó bị trầm cảm. Nhưng mà không phải, cái chuyện bạn gái nó chỉ là cái thứ mà đẩy tình trạng nó nặng nề hơn thôi. Và cái yếu tố thứ ba là yếu tố mà bác sĩ của mình thường hay can thiệp nhiều nhất á, nó gọi là yếu tố về sinh học não bộ. Tức là những cái nghiên cứu người ta thấy là não của những cái người trầm cảm có một số cái bộ phận nó sẽ khác biệt hơn so với những cái người không bị trầm cảm. Và cái chất trong cái não của người trầm cảm người ta thấy là cái chất dẫn truyền thần kinh đó, ví dụ như là serotonin, dopamine hay là norepinephrine nó cũng bị giảm hơn so với người thường. Chính vì vậy đó nó tạo nên cái cảm giác trầm buồn, mất năng lượng, mất hứng thú. Thưa bác sĩ Trâm, là tại sao trầm cảm lại được đưa vào cái danh sách là căn bệnh nghiêm trọng, và phải chăng là bởi những hệ lụy tiềm ẩn của bệnh này mang lại? Thực ra là mình so sánh như vậy cho nó dễ hiểu đi ha. Và khi mà mình khám bệnh cho bệnh nhân á, mình cũng hay so sánh như vậy. Tức là ví dụ như bệnh tiểu đường đi, bệnh tăng huyết áp đi, rõ ràng là đó là những bệnh nghiêm trọng, đúng không ạ? Nhưng mà vì sao người ta lại rất là quan tâm, hay là người ta lại bị một phát là người ta đi khám bệnh liền? Là bởi vì cái chỉ số đường huyết hay huyết áp anh đo một cái là ra liền. Đường huyết của anh lên một cái là anh sẽ bị tiểu đường, đường huyết của anh xuống là anh hạ đường huyết. Rồi bệnh nhân bị tăng huyết áp thì nguy cơ bị đột quỵ. Tức là người ta nhìn vô là người ta sẽ thấy là quá nguy hiểm. Và có rất là nhiều ca đột quỵ do tăng huyết áp không kiểm soát. Nhưng mà vấn đề ở đây là trầm cảm anh không có một cái xét nghiệm nào để xét nghiệm ra được là ở trong não của anh nó thiếu cái chất dẫn truyền thần kinh được. Chính vì vậy là mọi người hay nhìn căn bệnh này như là một cái căn bệnh là vấn đề về tâm lý, hay là vấn đề do anh yếu đuối, hay vấn đề do anh giả bộ. Từ đó họ vô tình họ bỏ qua căn bệnh này. Và từ đó là nó dẫn ra một loạt hệ lụy. Thay vì ví dụ như tăng huyết áp anh để quá lâu nó có thể dẫn tới suy tim hay là đột quỵ, thì trầm cảm mình để quá lâu nó sẽ hàng loạt vấn đề. Ví dụ như là về vấn đề về tâm lý đi ha, buồn bã, mất hứng thú, chán ăn, sụt cân. Rồi về mặt cơ thể đi chẳng hạn, thì ví dụ như là những cái người mà người ta thấy là những người bị trầm cảm thì cái hệ miễn dịch của họ sẽ yếu hơn, họ dễ bị những cái căn bệnh khác hơn. Hay là những cái người mà người ta bị trầm cảm thì người ta thấy là cái khó kiểm soát đường huyết hơn, hay là khó kiểm soát về huyết áp hơn. Mình thường xuyên nhận được những cái ca mà từ bác sĩ tim mạch hay là bác sĩ nội tiết đưa sang là bởi vì là bệnh nhân họ đã được dùng thuốc điều chỉnh đường huyết với huyết áp là tốt lắm rồi, nhưng mà tại sao nó cứ bị tăng không đều. Thì những cái ca đó được đánh giá và lâu và trầm cảm, và chỉ cần dùng thuốc trầm cảm là ổn định luôn. Đúng rồi. Hay là về mặt công việc học tập đi ha, thì cái ví dụ như là một cái người trầm cảm là họ không còn cái họ mất cái khả năng là có thể tập trung học hay là đi làm. Bạn cứ tưởng tượng đi, ví dụ như thà là một cái bệnh nhân ví dụ như là họ bị gãy tay gãy chân đi, thì người ta không có thể làm việc được, đúng không? Nhưng mà rõ ràng một người trầm cảm lành lặn tay chân nhưng mà người ta không có khả năng để người ta có thể thử học và tiếp thu được. Nhìn như vậy rất là sót, đúng không ạ? Nhưng mà thực ra không phải người ta cố ý, mà là căn bệnh nó làm cho người ta trở nên như vậy. Rồi ảnh hưởng những cái mối quan hệ xung quanh, hay là cái đời sống gia đình, hay là quan hệ bạn bè chẳng hạn đó. Và cái cuối cùng đó là nghiêm trọng nhất, đó là tự tử.
Nếu như mình nói ví dụ như trong ung thư á, thì trong bệnh ung thư đi, cái nặng nề nhất là bệnh nhân chết vì ung thư, thì trong trầm cảm đúng không, nặng nề nhất là tự tử. Thì theo tổ chức y tế thế giới á, thì hiện tại á, là tự tử á, là nằm trong 10 nhóm nguyên nhân tử vong hàng đầu, nằm trong 10 nhóm nguyên nhân tử vong hàng đầu luôn đó, so với tất cả các bệnh luôn đó. Và là nhóm nguyên nhân tử vong đứng thứ 2 ở nhóm tuổi từ 15 cho tới 29 tuổi. Là bạn thấy là trong cái độ tuổi lao động trẻ như vậy, và tự tử là cái nhóm nguyên nhân mà nó làm cho người ta tử vong nhiều nhất. Vậy thì với những cái hệ lụy mà bác sĩ Trâm vừa chia sẻ, thì đâu là những cái hệ lụy mà chúng ta thường gặp nhất và thường thấy nhất ở các bệnh nhân mắc trầm cảm? Nếu mà thường thấy nhất thì mình nghĩ là có lẽ là ảnh hưởng tới cái mối quan hệ, tức là cách mà người ta ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống. Thông thường sẽ là cái ảnh hưởng tới học tập này, tới công việc nè. Ví dụ như chỉ vì trầm cảm thôi người ta không thể tới trường hay không thể làm việc được, nó ảnh hưởng tới cả một cái tương lai hay là nghề nghiệp của họ. Vậy thì có bao giờ trầm cảm nó cũng dẫn đến cái việc mà bạo lực không ạ? Hành vi bạo lực không? Có nhiều yếu tố tạo nên một cái hành vi bạo lực, chứ không phải là trầm cảm. Thực tế là trầm cảm có thể là người bệnh họ khó kiểm soát cảm xúc, và có thể họ trở nên dễ tức giận. Nhưng mà nếu mà nói là người trầm cảm mà có hành vi bạo lực á, thì thực ra nó sẽ vô tình nó mang một cái stigma, cái sự kỳ thị không có đúng. Nguyên nhân bạo lực nó có thể là đôi tình là do cái người đó họ tức giận, hay là do họ sử dụng chất kích thích, hay là do những cái bệnh lý về tâm thần khác chẳng hạn. Nhưng mà đôi khi mà mình nói là bạo lực có bệnh nhân trầm cảm có bạo lực hay không á, thì nó có vô tình đó, nó làm cho những cái bệnh nhân mà họ bị trầm cảm á, họ cảm giác là họ bị sợ hãi, và làm thay đổi cách nhìn của những cái người xung quanh trên bệnh nhân trầm cảm. Họ nói là ôi, người này trầm cảm ghê lắm, mình né người ta ra đi. Thì vô tình chính cái bản thân mình nhận sai lầm như vậy á, nó sẽ làm cho người bệnh nhân trầm cảm họ sẽ càng ngày họ càng cảm giác là họ không có dám đối mặt, không có dám điều trị hơn. Vậy thưa anh An, là trầm cảm thì nó sẽ có mấy giai đoạn, và có phải là khi mà chúng ta nghĩ đến cái việc tự tử đó là cái giai đoạn mà nguy hiểm nhất không? Chắc chắn là cái câu chuyện mà khi chúng ta nghĩ đến tự tử rồi bỏ thế giới này đó, là giải thoát đó, thì giải thoát theo cái nghĩa rằng là bởi vì họ đã phải chịu quá nhiều cái áp lực rồi trong một cái khoảng thời gian rất là dài, và cuối cùng họ phải từ bỏ đi để mà chấm dứt những cái đau khổ mà họ đang chịu đựng đó. Thì thật ra chúng ta thấy rằng là trầm cảm nó sẽ trải qua 4 cái giai đoạn. Thì 2 giai đoạn đầu tiên thì là nhẹ và vừa thôi, nhưng giai đoạn thứ 3 đó là cái giai đoạn mà nó bắt đầu có những cái triệu chứng liên quan đến câu chuyện đó là họ khó quản lý về cái cảm xúc của mình đó, và họ mất cái niềm tin đó. Rồi họ không cảm thấy mình có giá trị nữa, rồi họ cảm thấy lúc nào cũng lo lắng, lúc nào cũng lo âu cho công việc, cho cuộc sống, nhưng mà nó không phải đến từ chính cái công việc của họ, mà tự động họ lo, tự cảm thấy như vậy. Tự cảm thấy họ lo, và bắt đầu họ cũng sẽ bắt đầu suy nghĩ vì mất cái chất lượng cuộc sống, thì họ lại có bắt đầu nhen nhóm một cái ý định đó là tự tử. Cái giai đoạn 3 này, cái giai đoạn mà nó chưa có cái mức độ về rối loạn về tâm thần đâu, nhưng đến giai đoạn 4 á, là bắt đầu họ còn xuất hiện những cái hoang tưởng, những cái ảo giác, đấy. Thì cái giai đoạn 3 và giai đoạn 4 ở trầm cảm á, bệnh trầm cảm thì nó sẽ rất là nặng, và một trong những yếu tố để mà chúng ta khẳng định đó là gì ạ? Những người bệnh trong giai đoạn này họ bắt đầu nhen nhóm cái ý định là tự tử. Và như anh có chia sẻ lúc ban đầu á, thì với những người nha, thực sự là họ không có một cái mối quan hệ ràng buộc nào á, tức là họ không có một cái gì bận tâm á, thì cái việc mà họ sẽ nghĩ đến ý định tự tử và thực hiện hành vi tự tử á, là sẽ nhiều hơn. Và tại vì đã có rất nhiều bệnh nhân cũng tức là thân chủ chia sẻ với anh á, là tôi cũng đã từng nghĩ rồi, nhưng mà giữa đặt lên một cái bàn cân á, là giữa là còn con cái, còn công việc, còn những người để lo, thì cái yếu tố đó nó mạnh hơn. Nên là đã níu cái việc là họ thực hiện cái hành vi tự tử lại đó. Và cũng sẽ có những người họ chia sẻ rằng là nhận được cái sự quan tâm, gọi là đúng lúc cần thiết của những người xung quanh đó, thì lại giúp họ sẽ cải thiện hơn về cái cảm xúc của họ. Đó thì cái việc mà chúng ta thấy là tại sao mà chúng ta thấy là đối với đàn ông á, thì tại vì cái giai đoạn mà diễn biến nặng bởi vì họ để lâu quá. Và có một cái thực tế nữa là gì ạ? Bởi vì cái công việc cuộc sống nó bủa vây, và họ không tuân thủ được cái phác đồ điều trị nữa. Họ cũng không có dành thời gian để mà đi thăm khám, bởi vì lúc nào họ cũng suy nghĩ là
tôi bận lắm, cơm tôi áo gạo tiền còn cơm áo gạo tiền, rồi thời gian đâu để mà đi thăm khám. Rồi những cái lời khuyên và những cái phác đồ điều trị thì họ cũng không tuân thủ. Ví dụ như tập thể dục nè, hay là phải ngưng công việc để mà mình thư giãn và mình nói là đi chữa lành đó, thì cũng không có thực hiện được. Đó, thành ra rất là nhiều những yếu tố mà cuối cùng là chính cái sự quyết tâm của người bệnh không có. Và cái sự nhìn nhận về cái mức độ nặng nhẹ thì cũng không có rõ ràng. Nên cuối cùng là đối với lại nam giới thì chúng ta thấy là cái gì ạ? Cái ý nghĩ và cái việc thực hiện cái hành vi tự tử nó rõ nét hơn so với lại nữ giới. Cũng là một cái vấn đề này, nhưng mà ở góc nhìn của bác sĩ Ngọc Trâm thì nói như thế nào? Thực ra thì anh An đã chia sẻ là gần như là đầy đủ. Mình chỉ muốn bổ sung thêm một ý là thực ra là với cái ý định và cái hành vi tự tử thì nữ giới có thể xuất hiện nhiều hơn ý định và hành vi thôi nhé. Nhưng mà với nam giới thường thì khi mà họ xuất hiện cái ý định tự tử thì thường họ sẽ kết thúc cuộc sống nhiều hơn so với nữ giới. Thực ra thì khi mà chúng ta nghe những cái chia sẻ từ tiến sĩ tâm lý và cả bác sĩ thì chúng ta nhận ra rằng là dường như là đàn ông họ có rất là nhiều những cái gánh nặng trên vai, đúng không? Cơm áo gạo tiền, rồi góc nhìn xã hội, rất là nhiều thứ. Nhưng mà khi mà một bệnh trở nặng rồi thì nó cũng sẽ dẫn đến những cái hành vi nó gần như là giống nhau. Đó. Khi mà anh An gặp những thân chủ họ đang gặp vấn đề về tâm lý thì anh sẽ có những cái lời khuyên như thế nào để họ có thể giãn bớt ra, giãn bớt những cái suy nghĩ gọi là hơi tiêu cực về cái căn bệnh của mình? Thật ra cái điều rất là quan trọng là họ cần một cái người thật sự lắng nghe họ và hiểu được những cái điều họ đang gặp phải. Thì đối với lại những chuyên gia về tâm lý thì cái việc mà lắng nghe một cách chủ động là rất là quan trọng. Và thông qua những cái câu hỏi, thông qua cái quá trình mà khai thác thì sẽ đào sâu hơn và hiểu thật rõ hơn là những gì họ đang phải đối mặt và những gì là họ đang phải trải qua. Thì chính cái điều này thì mình mới bóc tách từ từ. Tức là bởi vì những người trong cuộc là họ bị rất là nhiều những cái yếu tố mà khiến cho họ cảm thấy lo âu, khiến cho họ cảm thấy phải lo lắng, nhưng mà họ không biết gỡ nó từ đâu hết. Thì đối với lại những chuyên gia về tâm lý thì họ sẽ là người nhìn nhận và đương nhiên được đào tạo và có chuyên môn, thì họ sẽ nhìn ra được cái nào là cái mà mình sẽ gỡ nó nhanh hơn và nó hiệu quả nhất trong cái thời điểm. Và cái thứ hai là có một cái người đồng hành với họ để mà từ đó là gì, họ cảm thấy vững tin hơn. Họ cảm thấy rằng là có được cái sự động viên và có một cái hướng đi cho họ trong cái hành trình sắp tới nó như thế nào. Và cái tiếp theo nữa là gì ạ? Như vậy thì cái chuyên gia tâm lý cũng đóng một vai trò là cầu nối để mà làm gì ạ? Những người thân xung quanh cũng sẽ phải hiểu họ. Để mà đóng vai trò là gì, có xây dựng một cái mạng lưới hỗ trợ, lắng nghe cảm xúc. Thay vì mình nói vợ con nói cố lên thì không nói cố lên nữa. Anh như vậy là tuyệt vời rồi, đúng không? Đó, tức là anh hãy là chính anh. Đó, và anh thừa nhận cái việc này không phải là yếu đuối mà là bắt đầu cái bước đầu để mà cải thiện được cái chất lượng cuộc sống tốt hơn. Thì những người thân cũng sẽ hiểu được cái tăng cường hơn cái nhận thức. Và chắc chắn rằng là với cái căn bệnh trầm cảm thì sẽ phải có một cái sự phối hợp rất là chặt chẽ giữa cái người là chuyên gia về trị liệu, chuyên gia tâm lý với bác sĩ về tâm thần, để mà có được cái sự phối hợp về vừa thuốc vừa là những cái hướng trị liệu. Đó, thì mới có thể là gì ạ? Hướng dẫn cho những bệnh nhân, những cái thân chủ cải thiện được cái chất lượng cuộc sống của mình và đưa lại cái sức khỏe vốn có. Ở đây chúng ta thấy là cái tâm, cái thân, cái trí của mình nó là một cái sự giao thoa và có một cái mối quan hệ rất là mật thiết với nhau. Anh nói ví dụ đơn giản thôi, bây giờ mình đang ngồi cái trời mưa, tự nhiên trời mưa, tự nhiên mình phải buồn, mình thấy trời mưa nó buồn, mình nhìn thấy cái không gian, đúng không? Đó, còn đi mình đi đến một cái nơi náo nhiệt thì có thể mình nó vui. Tại vì đó là cái gì ạ? Cái tâm lý của mình, cái cách mà mình tiếp nhận đó thông qua những cái khách quan đến với tất cả chúng ta. Mình buồn thì cảnh có vui đâu bao giờ. Nên bây giờ nếu mà cơ thể mình suy nghĩ của mình buồn, mình đi đâu cũng không vui được. Đúng không? Và mình cũng không thấy khỏe được. Cơ thể của mình mà bị yếu, tức là mà bị, lúc mà bác sĩ nói một cái ý rất là hay là gì ạ? Khi mà một người ta bị trầm cảm thì nó sẽ kéo theo những cái căn bệnh cơ hội khác. Những căn bệnh cơ hội khác do là gì? Anh bị rối loạn giấc ngủ, 45 ngày anh không ngủ được, chỉ cần 1 ngày mình không ngủ coi thì qua ngày hôm sau mình đã bị gọi là ảnh hưởng như thế nào. 45 ngày, 60 ngày không ngủ được thì sẽ như thế nào.
và như vậy thì sức đề kháng nó bị yếu, và từ đó thì những cái yếu tố khác nó tấn công vào cơ thể của mình. Thì rất là nhiều hệ lụy sẽ diễn ra. Như vậy từ rối loạn cảm xúc, từ tâm lý ảnh hưởng đến sức khỏe về thể chất, từ thể chất suy yếu nó ảnh hưởng ngược lại đến yếu tố về tâm lý. Vậy thì câu chuyện ở đây phải đi chữa trị, phải gặp đúng được những cái người chuyên môn để có thể hỗ trợ và giúp đỡ được cho những cái người trầm cảm lấy lại được cái năng lượng của mình, cái sức khỏe của mình. Thảo Nguyên nghĩ là cái câu hỏi tiếp theo á, là rất là nhiều khán thính giả họ muốn biết, đó là khi mình bị trầm cảm rồi thì chúng ta có tự khả năng phục hồi hay không? Nếu mà không phục hồi thì mình phải đi điều trị ở đâu? Ok, cái câu này thì mình rất là thường xuyên gặp ở bệnh nhân khi mà tới nói với mình luôn á, là tôi đã cố gắng, tôi làm mọi cách để tôi vượt qua trầm cảm rồi, tập thể dục rất là nhiều, ra ngoài chơi rất là nhiều, tôi tập thiền, tôi tập yoga, rồi tôi uống thực phẩm chức năng, đủ thứ hết. Tại sao tôi, hoặc là tôi nghỉ bớt công việc rồi, tại sao tôi vẫn còn bị trầm cảm? Cái đó là thực sự là mình gặp rất là nhiều ha. Thực tế là trầm cảm á, có khả năng tự khỏi, nhưng mà nó có khả năng tái phát. Là có thể tự khỏi cũng có thể tái phát lại. Đúng rồi, chính xác. Tỷ lệ trầm cảm tái phát lại ở sau cơn đầu tiên á, là khoảng 50%. Sau cái lần thứ hai mà bị trầm cảm là 70%, và sau lần thứ ba là gần như là 90% sẽ tái phát lại trầm cảm. Tại vì á, mình luôn so sánh á, mình nhìn dưới cái góc độ y khoa, tại vì mình dùng thuốc hay là dùng những cái phương pháp bằng y khoa mình điều trị mà, thì mình phải nói cho bệnh nhân họ hiểu là đây là những cái căn bệnh mà nó thực sự, chứ không phải là để họ hiểu nhầm không là tại vì họ yếu đuối quá, họ không có vượt qua được cái trầm cảm này, thì thực ra là mình nói cái đó là một cái nhìn rất là sai lầm. Thì á, đối với những cái trầm cảm mà nó mới xảy ra khoảng 1-2 lần đầu này, hay là nó nhẹ, thông thường đó thì nó có thể tự khỏi mà không cần điều trị. Người ta có thể tự tập thiền, tập yoga, hay là giống như hồi nãy anh An có nói á, thì người ta có thể ra ngoài, người ta có được người thân động viên chia sẻ nhiều hơn á, người ta có thể tự vượt qua được. Nhưng mà từ mức độ trung bình cho tới nặng á, thì bắt buộc phải có can thiệp của y khoa. Cái này là theo tổ chức tâm thần Mỹ á, họ đưa ra cái khuyến cáo là như vậy. Thiệt ra là đôi khi á, là cái việc mà họ cảm thấy là họ buồn thôi, nhưng mà họ vẫn cảm thấy họ chịu được á, chính cái việc mà họ gọi là họ delay cái quá trình điều trị á, nó làm cho cái bệnh của họ có thể khỏi lúc đó đi, nhưng mà nó có khỏi thật hay không á thì chưa chắc đã khỏi. Ví dụ là tôi đỡ buồn rồi đó, nhưng mà tôi vẫn cảm thấy là kém tập trung, tôi đỡ buồn rồi đó, tôi không còn tệ như trước đó nữa, nhưng mà tôi vẫn còn khó vào giấc ngủ. Chính những cái triệu chứng tồn dư như vậy á, khi mà bạn không có được điều trị triệt để á, thì qua những cái đợt mà đợt 2, đợt 3 á, nó sẽ trầm trọng hơn. Nó sẽ nặng hơn. Đúng rồi. Cái này thì mình cũng muốn chia sẻ hơn cái thông tin cộng đồng về mặt y khoa của tụi mình á, là trầm cảm á, mà thời gian lần đầu tiên, cơn đầu tiên bị á, thì cái thời gian khuyến cáo uống thuốc á, sẽ là 1 năm. Nhưng mà nếu mà lần thứ 2 á, thì là 2 năm. Nhưng mà nếu mà lần thứ 3 trở lên á, thì người ta khuyến khích là bệnh nhân trầm cảm á, nên duy trì thuốc gần như là suốt đời, giống như thuốc huyết áp vậy đó. Mình hay so sánh bệnh trầm cảm với bệnh tăng huyết áp là vì sao? Là bởi vì á, mình hay nói với bệnh nhân phải nhìn nhận nó với góc độ y khoa và khoa học lên. Bệnh tăng huyết áp á, là do cái hệ thống huyết áp trong cơ thể của bạn á, nó rối loạn rồi. Hàng ngày bạn phải dùng một cái viên thuốc để cái hệ thống nó điều chỉnh cái huyết áp của bạn cân bằng lại. Thì bệnh trầm cảm cũng tương tự như vậy luôn, tức là cái vùng não mà nó điều tiết cái cảm xúc vui buồn của bạn á, nó cũng bị rối loạn cái dẫn truyền thần kinh. Cái viên thuốc hàng ngày bạn uống vô á, nó giúp cho não của bạn cân bằng trở lại và bạn phản ứng phù hợp với lại cái bối cảnh hơn. Ví dụ nha, một số người họ thấy là tôi uống thuốc trầm cảm một thời gian rồi tôi ngừng, tôi thấy tôi bình thường. Được, cái đó đúng, cái đó đúng, nhưng mà mình cũng so sánh với bệnh huyết áp luôn. Ví dụ như thuốc huyết áp á, bạn không uống á, thì ngày mai huyết áp nó lên liền. Nhưng mà trầm cảm có thể là sau một thời gian bạn điều trị á, bạn ngưng á, thì có thể là chưa đâu, vài tháng sau, nửa năm sau, 1 năm sau thì nó mới xuất hiện trở lại. Vậy thì còn cái vấn đề là mình phải điều trị ở đâu và điều trị gặp ai để có thể giải tỏa được cái căn bệnh đó. Thì thật ra là bây giờ có rất là nhiều cái nơi á, bệnh nhân họ thông thường á, họ sẽ có cái xu hướng là họ sẽ chọn chuyên viên tâm lý như anh An trước khi tới bác sĩ tụi mình. Tại vì nghe bác sĩ tâm thần kinh họ rất là ghê, nghe tâm thần là cái gì đó cảm giác tôi bị điên, tôi hết đường rồi tôi mới đi gặp bác sĩ tâm thần đó. Thì xu hướng là người ta sẽ gặp chuyên viên tâm lý trước. Nhưng mà bạn thật ra là chuyên viên tâm lý thì họ cũng sẽ là họ xem xét cái bối cảnh, xong rồi họ xem là nếu bệnh nhân nặng họ vẫn sẽ giới thiệu tới bác sĩ tâm thần. Hoặc là ví dụ như nếu mà bệnh nhân họ muốn tìm thẳng tới bác sĩ tâm thần á, thì họ có thể lựa chọn những cái khoa, những cái bệnh viện mà có khoa tâm thần kinh đó, thì họ cũng sẽ được điều trị như vậy. Và đặc biệt là cũng phải là chọn một cái nơi nó uy tín, đúng không ạ? Có đội ngũ bác sĩ tốt thì cái việc mà điều trị của chúng ta nó cũng sẽ đỡ hơn. Đúng rồi. Vậy thì ngoài ra những cái người xung quanh đó, ví dụ như là gia đình, bạn bè thì đóng vai trò như thế nào để giúp những cái người bị trầm cảm họ có thể vượt qua được ạ?
đặc biệt là đối với lại nam giới đó, đúng không? Bởi vì cái câu chuyện đó là gì ạ? Cái định kiến xã hội á, rồi những cái yếu tố xung quanh nó cũng là một trong những yếu tố tác động rất là lớn đến cái suy nghĩ, đến cái hành vi, đến cái lối sống, đến cái cách mà họ nhìn nhận về chính bản thân của họ, đúng không ạ? Vậy thì nếu những người xung quanh á, họ nhận ra được là gì ạ? Cái căn bệnh này ai cũng phải mắc, cũng có thể mắc phải, và họ đóng một cái vai trò tích cực trong cái việc là đồng hành cùng với lại cái người bệnh nhân của mình, người thân của mình, và động viên để mà duy trì những cái tuân thủ những cái phác đồ điều trị của bác sĩ là điều rất là quan trọng. Rồi câu chuyện là vì công việc, thì nếu như mà cái người bệnh nhân cần phải có một chế độ nghỉ ngơi thì rõ ràng là những người thân xung quanh trong gia đình cũng sẽ cần có một cái sự chia sẻ, đóng góp cho cái công việc để mà giảm tải cái áp lực, đúng không ạ? Và cái lời chia sẻ động viên là những điều rất là cần thiết. Còn nếu như có những câu nói ví dụ như là ủa này có gì đâu, cái này rồi từ từ rồi cũng qua, thì cuối cùng là gì, nó sẽ làm cho cái yếu tố về căn bệnh nó cũng bị sai lệch đi, cái quan điểm về căn bệnh nó cũng sẽ sai lệch đi rất là nhiều. Và rõ ràng bác sĩ Ngọc Trâm đã chia sẻ những cái từ khóa, và tôi rất là thích về cái câu chuyện là so sánh với lại cái căn bệnh cao huyết áp, đúng không ạ? Để mà mình thấy được rằng là mình phải xem cái vấn đề mình đang gặp phải nó ở đâu, nó như thế nào, và chúng ta phải tìm được cái cách thức để chúng ta điều trị. Và đặc biệt là những người xung quanh cũng phải cần nâng cao hơn nữa cái nhận thức của mình về căn bệnh trầm cảm này, để mà có thể đồng hành, để có thể chia sẻ, để có những cái quan điểm đúng đắn cùng với lại cái người thân của mình. Thì từ đó thì cả nhà đồng lòng thì mới có thể vượt qua được với cái căn bệnh này. Đúng như là khi mà anh An chia sẻ từ những cái ý đầu tiên á, Thảo Yên nhận thấy là đôi khi chúng ta chưa cần tìm gặp đến chuyên gia tâm lý hoặc là bác sĩ. Những cái người thân nhất của chúng ta, khi mà họ chịu khó ngồi xuống lắng nghe những gì mà mình đang trải qua, thì đôi khi nó cũng sẽ giảm bớt được một cái phần nào đó, đúng không? Sau đó rồi mới tìm gặp đến những người có chuyên môn, thì họ sẽ giải quyết được triệt để cái vấn đề. Thì quý vị cũng thấy được là vai trò của gia đình nó rất là quan trọng, những cái người đồng hành kề vai sát cánh để cho cái căn bệnh trầm cảm này được đẩy lùi một cách đáng kể. Nãy giờ thì khi mà anh An hoặc là chị Trâm chia sẻ thì chúng ta thấy là mình đang là những người đứng ra để có thể giải quyết những vấn đề cho những bệnh nhân đang gặp trầm cảm, đúng không? Nhưng mà đôi khi em lại có một câu hỏi ngược lại. Mình lắng nghe quá nhiều những câu chuyện tiêu cực, mình lắng nghe quá nhiều những bệnh nhân của mình chia sẻ về căn bệnh trầm cảm, thì có bao giờ những chuyên gia tâm lý, những bác sĩ điều trị họ cũng có mắc phải trầm cảm hay không? Và nếu như mắc phải thì mọi người có những cái hướng giải quyết như thế nào về góc độ là một người đã đi trị bệnh cho người khác? Câu hỏi rất là hay luôn đó. Cái này mình cũng chia sẻ thật là gần 10 năm trước á, lúc mà mình mới vô nghề á, là còn non nớt á. Thực tế là sau khi mà mình khám cho, lúc mà mình chưa có nhiều kinh nghiệm lắm á, thì sau khi mình khám cho những cái bệnh nhân lo âu hay là trầm cảm á, đúng là mình bị lây lan cái cảm xúc tiêu cực thật. Cái đó là chính xác luôn á. Chính vì vậy cái ngành của mình nó mới được gọi là ngành độc hại. Hồi mới vô thì mình cũng nghĩ là cái này cái gì đâu độc hại ta, ngồi nói chuyện thôi mà về khám bệnh thôi, đâu có gì độc hại. Nhưng mà sau khi làm dần á thì mình mới biết được là độc hại ở đây tức là hàng ngày á bạn nghe 10 câu chuyện, 20-30 câu chuyện buồn á, thì nó thực vào cơ thể bạn, từ từ bạn cũng sẽ cảm thấy là cái tâm lý và cái cảm xúc của bạn nó cũng sẽ bị ảnh hưởng. Thì dĩ nhiên á, là khi mà mình được đào tạo về ngành này thì chắc chắn là mình sẽ được đào tạo về những cái kỹ năng để vượt qua những cái chuyện đó. Tuy nhiên bọn mình cũng là con người mà, thực ra là ngoài những cái chuyện mình đi làm thì mình vẫn có những cái vấn đề trong cuộc sống chứ. Mình muốn bệnh nhân của mình coi những cái vấn đề về lo âu, buồn, phiền, đó là những cái vấn đề bình thường, thì bác sĩ của mình cũng như vậy thôi. Mình cũng là như con người thôi. Nhiều khi mình thuyết phục bệnh nhân uống thuốc lo âu là mình nói bệnh nhân là trời ơi, cái lo này tôi cũng lo mà, tôi cũng vậy mà, có những lúc căng thẳng khó ngủ quá tôi cũng phải đôi khi phải dùng thêm viên thuốc để tôi ngủ cho nó dễ hơn. Hay là nhiều khi tôi biết là tôi làm việc nhiều quá, là tháng đó là tôi phải sắp xếp công việc, tôi nghỉ ngơi để tôi có thể làm việc tốt hơn. Tức là giống như kiểu là cái ly nước nó tràn rồi anh phải đổ bớt ra ngoài đi, cái đầu anh nó mới rỗng, đang tiếp tục anh làm việc tiếp được. Đó là cách của bác sĩ Trâm. Còn đối với anh Hoài An thì sao? Cảm ơn em đã đặt câu hỏi này, bởi vì anh cũng đang tính hỏi bác sĩ Trâm để xin thuốc bác sĩ Trâm. Cái thuốc nào mà để cho cân bằng, không có lo âu, giải tỏa được cảm xúc, đúng không? Có cái thuốc đó em cũng uống nữa đó. Có cái thuốc ngủ không lo em cũng uống đó. Thành ra là cái câu chuyện là gì? Khi mà những người làm nghề á, họ có một cái đó là họ có thể nhận ra được ngay những cái dấu hiệu ngay từ đầu. Thì trong lĩnh vực về tham vấn tâm lý hay là những vực có một cái yêu cầu rất là quan trọng, đó là gì? Khi mà bạn gặp cái người thân chủ của mình thì bản thân cái sức khỏe tinh thần của cái người chuyên viên tâm lý đó sẽ cần phải đạt được một cái ổn định cao nhất. Và đằng sau của họ đó là có một hệ thống
những cái người đồng nghiệp luôn luôn là gì ạ? Sẵn sàng hỗ trợ để lắng nghe, để chia sẻ. Và câu chuyện là gì ạ? Một vị chuyên viên tâm lý gặp một cái người chuyên gia tâm lý khác để mà giải bày, để mà chia sẻ là hoàn toàn bình thường trong lĩnh vực nghề nghiệp. Đó, và những cái người đó là cái nguyên tắc và đạo đức về trong câu chuyện hành nghề rất là rõ ràng khi mà được học tập ở trường cho đến lúc mà công việc. Thì đó, câu chuyện là gì? Vẫn sẽ cần phải có nơi để mà giải tỏa. Và đương nhiên mình đôi khi trong câu chuyện của mình sẽ cảm thấy cũng bế tắc vậy, mình cũng sẽ cảm thấy nó khó khăn vậy, thì cũng sẽ cần phải gặp gỡ những cái chuyên gia trong từng cái lĩnh vực cụ thể để có thể là giải tỏa, để có thể là có được một cái sức khỏe tinh thần tốt nhất. Đó, chúng ta cũng có thể thấy là không chỉ ở những người bệnh nhân bình thường đâu, mà chúng tôi đây đã quá là am hiểu về tâm lý, cũng sẽ có những cái vấn đề về tâm lý thì chúng tôi cũng sẽ tự phải tìm cách phải nói ra, phải chia sẻ để những người khác có thể giúp đỡ được mình, đúng không ạ? Và ngày hôm nay thì chúng ta nhận được thấy rằng là bên cạnh sức khỏe về thể chất thì sức khỏe về tinh thần cũng rất là quan trọng, cũng phải được nuôi dưỡng, được săn sóc mỗi ngày. Và chúng ta cũng hiểu được rằng là cái bệnh trầm cảm ngầm ở nam giới dường như là cũng đang khá là cao. Vì vậy mà những người thân xung quanh ơi, chúng ta hãy đồng hành cùng với họ, hãy sẻ chia nhiều hơn để họ có thể cảm nhận được rằng là tôi đây cũng là một người bình thường và cũng được đồng hành với những người thân trong gia đình. Và điều đặc biệt hơn nữa là Thảo Uyên cũng mong rằng cánh mày râu chúng ta hãy cởi mở hơn và nhìn nhận bản thân mình nhiều hơn. Nếu như mà có những biểu hiện bất thường thì hãy thăm khám ngay quý vị nhé. Và ngày hôm nay rất là cảm ơn bác sĩ Lê Hoàng Ngọc Trâm, cảm ơn anh Đào Lê Hòa An đã có những chia sẻ rất là bổ ích cho Thảo Uyên cũng như là khán thính giả của chương trình ngày hôm nay. Và đến đây thì buổi tọa đàm cũng xin được kết thúc và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong các buổi tọa đàm tiếp theo.